Mà nghe hay dữ vậy trời. Kỳ review cho mọi người xem nha. Đây là loa Bluetooth kim đèn LED vũ trường. Bấm mở nguồn cho mọi người xem nha. Đây là nút đèn LED. Hai nút hai bên là nút tăng giảm âm lượng. Nút mod chính giữa là thay đổi chế độ nghe nè. Nhấn giữ để nghe đài FM. Nhấn giữ thêm cái nữa coi đã ra gì. À, lấy nhạc từ bên ngoài. Cái này là nút cắm sạc khi hết pin. Cái này là nút USB. Còn này là khe để là đọc thẻ nhớ. Loa Bluetooth, loa đèn LED. Bao xịn, bao sang, bao chắc luôn nè. Link mua hàng kiểu để trang cá nhân. Bạn nào thường sở hữu cái đèn này rồi cho Kiệt bình luận nhé. Kiệt review, review cả thế giới.